Khi chủ nghĩa khủng bố lan rộng khắp châu Âu, Đức là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng. Bắt cóc, đánh bom mới chỉ là bước khởi đầu. 87 sinh mạng trên một máy bay đang bị không tặc đe dọa. Nằm dưới họng súng, giữa la liệt thuốc nổ, hành khách trên máy bay vẫn còn một hy vọng sống sót. Đó chính là đơn vị GSG-9, lực lượng đặc nhiệm tinh nhuệ Đức. Trong thời đại bạo lực toàn cầu hóa, một lực lượng chiến binh mới được thành lập nhằm mục đích chống lại hiểm họa đó. Được đào tạo bài bản, quả cảm và được trang bị hỏa lực quy mô. Đây là một số ít binh sĩ tinh nhuệ. Đội quân của họ được sàng lọc. Các hoạt động của họ được giấu kín và nhiệm vụ của họ nguy hiểm chết người. Sau đây là những câu chuyện chưa kể về các lực lượng đặc nhiệm. Năm 1977, thành phố Cologne là một trung tâm thương nghiệp sầm uất nằm ở rìa Tây nước Đức. Vào ngày 5 tháng 9, giám đốc tập đoàn Mercedes-Benz rời văn phòng làm việc. Ngồi trên một chiếc xe khác là 3 vệ sĩ đang theo sát ông. Hans Martin Stadtler là một doanh nhân quốc tế xuất chúng. Nhưng trên đất Đức, tiếng tăm biến ông trở thành mục tiêu của bọn khủng bố. Vào thập niên 70, các phần tử cực đoan trong các phong trào sinh viên châu Âu đã tuyên chiến với giới tư bản cầm quyền. Bạo loạn, bắt cóc, đánh bom lan ra khắp châu lục. Đức là quốc gia chịu tổn thất nặng nề nhất. Tổ chức Baden-Meinhof tấn công vào các thành phố trên mọi miền lãnh thổ quốc gia. Chính phủ Đức triển khai một cuộc truy lùng khủng bố gắt gao. Kết quả, 11 người bị bắt, bao gồm những tên cầm đầu Andre Bade, Ulrich Meinhof và Jean Rasper. Thủ lĩnh bị bỏ tù, nhóm khủng bố Baden-Meinhof thề sẽ trả thù. Vào ngày 7 tháng 4 năm 1977, chúng xả súng vào một công tố viên liên bang cùng vệ sĩ của ông ta. Ngày 30 tháng 9, chủ tịch ngân hàng lớn nhất nước Đức bị sát hại. Rồi vào ngày 5 tháng 9, 5 thành viên thuộc nhóm Baden-Meinhof đã hành động trên một con phố ở Cologne. Hans Martin Stadtler là cái tên tiếp theo trong danh sách. Trong vòng 90 giây, chúng lấy mạng 4 vệ sĩ và bắt cóc Hans Martin Stadtler. Đây là một hành động tàn bạo. Vài tiếng đồng hồ sau, GSG-9, lực lượng đặc nhiệm Đức, ngay lập tức được chính phủ triển khai. Lực lượng này được thành lập vào năm 1972, 2 tuần sau sự kiện một số tay súng người Palestine ám sát 11 vận động viên Israel trong Thế vận hội Olympic ở Munich. Chỉ sau 5 năm, GSG-9 đã có chương trình huấn luyện chống khủng bố xuất sắc nhất thế giới. Đại tá Ulrich Wegener là người thành lập và chỉ huy lực lượng này. Khi đó, Hans Martin Stadtler bị bọn khủng bố bắt cóc. Chúng tôi phải bám đuôi chúng trước khi chúng lấy mạng ông Stadtler. GSG-9 mở rộng phạm vi tìm kiếm nhóm bắt cóc và Stadtler ra toàn thành phố. Trong một lần đột kích thành phố Cologne, chúng tôi đã tóm được một tay buôn lậu thuốc phiện.
Một ngày sau vụ bắt cóc, một đầu mối dẫn đội GSG-9 tới một chiếc xe tải bỏ hoang. Trong đó, họ tìm thấy một lá thư gửi tới chính phủ Đức. Một bản sao lá thư cũng được gửi cho một quan chức ở Wiesbaden. Trong thư, nhóm bắt cóc tự nhận mình là thành viên của Baden-Meinhof và yêu cầu thả tự do cho thủ lĩnh của nhóm này. Nếu chính phủ Đức khước từ đề nghị này, LIệu khó toàn mạng. Hai tên cầm đầu, Andreas Bade và Jim Karasper, từng 4 lần bị buộc tội ám sát và 54 lần ám sát hụt. Phóng thích bọn chúng cùng với 9 tên khủng bố khác quả thực là chuyện không tưởng. Một tuần sau vụ bắt cóc, chính phủ Đức chính thức vào cuộc. Mỗi tù nhân bị yêu cầu điền vào một tờ phiếu điều tra. Đây là sáng kiến của Bộ trưởng Quốc vụ Khanh Đức, Hans-Jürgen Wisniewski. Cái chính là phải kéo dài thời gian cho đến lúc tìm được LIệu và giải cứu ông ta. Chúng tôi đến chỗ nhóm tù binh sắp được thả và hỏi xem chúng có sắp sửa khởi hành đi đâu không, và nếu có thì là nơi nào. Những địa danh được gợi ý bao gồm Libya, Iraq, Yemen và Việt Nam. Tất cả tù nhân đều chọn những điểm đến giống nhau. Chúng dùng mã móc để liên lạc với nhau qua xà lim. Ngay cả khi ở trong buồng biệt giam, chúng vẫn tiếp tục giở trò. Là một nhà ngoại giao dày dạn kinh nghiệm, Bộ trưởng Wisniewski đã đi trước một bước. Ông đã gặp mặt các đại diện từ 4 quốc gia trên. Tôi đích thân tới những nơi đó để khóa chặt lối thoát của bọn chúng. Tôi yêu cầu các quốc gia này không được phép cung cấp chỗ trú ẩn cho đám khủng bố nói trên. Sau 5 tuần chờ đợi, đám bắt cóc bắt đầu mất kiên nhẫn. Hành động của chính phủ rõ ràng là đang trì hoãn. Đã đến lúc phải đánh cược lớn hơn. Baden-Meinhof quyết định chiêu mộ sự trợ giúp của BFLP, Mặt trận Giải phóng Nhân dân Palestine. Vào ngày 13 tháng 10 năm 1977, 82 hành khách cùng 5 người trong đoàn phục vụ di chuyển lên chiếc phi cơ Lufthansa 181 tại Palma de Mallorca, một hòn đảo nhỏ ngoài khơi Tây Ban Nha. Các hành khách, hầu hết là người Đức, đang chuẩn bị bay tới Frankfurt. Peter Keller khi đó 21 tuổi. Cô là một trong 11 người đẹp Đức trở về từ một cuộc thi sắc đẹp. Họ cho chúng tôi qua cửa an ninh mà không bị lục soát. Chúng tôi được đưa đến đường băng và đi xe buýt ra chỗ máy bay. Có một người tôi không quen trong số hành khách ngồi trên xe. Anh ta cũng được qua cửa an ninh và cũng lên máy bay bằng đường này. 45 phút sau khi cất cánh, các tiếp viên phục vụ bữa trưa. Một trong những tay súng lao vào buồng lái. Đây là một vụ không tặc. Phi công phụ Jürgen Witter đã bị ép phải ra ngoài. Hắn ta chĩa họng súng vào đầu cơ trưởng Schumann và thúc tôi bằng chân phải. Ra ngoài, nhanh! Hắn quát. Đích thị là không tặc. Ngoài ra còn vài ba tên nữa, lúc ấy tôi chưa thấy mặt. Vì ngoài đó đang diễn ra cảnh hết sức náo loạn. Sau đó, tôi đếm được có 4 người bọn chúng. 3 tên đang có mặt trong cabin chính. Giờ chiếc máy bay này thuộc về tao. Làm như ta bảo, không là toi mạng. Cúi xuống, câm mồm, giơ tay lên, tất cả bọn mày.
Đám không tặc dồn hành khách về phía thân sau máy bay. Cúi xuống, giơ tay lên, ngay lập tức. Tất cả ghế ngồi phía sau đã bị lèn chặt người, không có bất kỳ kẽ hở nào. Hành khách bị dồn vào một chỗ. Chúng mở trống ghế ở khoang hạng nhất để tạo vùng đệm. Tất cả bọn mày, giơ tay lên, nghe theo lệnh của bọn tao. Tên cầm đầu nhóm không tặc tự xưng là cơ trưởng Mahmoud. Trước đây, bọn chúng từng tấn công máy bay để giải cứu 11 thủ lĩnh 3D Mehop, cộng thêm 2 tù binh người Palestine. Hành khách trên chuyến bay 181 bỗng trở thành điều kiện thương lượng trong một cuộc chơi mạo hiểm. Và họ đang nằm trong tay tổ chức khủng bố dã man nhất thế giới. Cứ bình tĩnh, nghe theo lệnh tao, giơ tay lên. Sẽ không ai bị thương, nếu không nghe lời, tao sẽ phá tan cả cái máy bay này. Ở Đức, Bộ trưởng Wisniewski vừa nhận được tin một chiếc phản lực Lufthansa bị tấn công. Chúng tôi đang họp nội các thì nhận được tin không tặc. Chúng tôi khẩn trương triển khai lực lượng đặc nhiệm GSG-9. Một nửa đơn vị đang truy tìm LIệu ở Kênh. Nửa còn lại, nhóm đột kích sẽ bám đuôi bọn không tặc. Chống không tặc là một nội dung trong quá trình huấn luyện của chúng tôi, tức là đột kích nhóm không tặc trên một chiếc máy bay. Chúng tôi chắc chắn có thể thực hiện cuộc đột kích để giải cứu con tin. Một chiếc máy bay dân sự Boeing 707 cất cánh và bắt đầu bám đuôi bọn khủng bố. Trên máy bay là lực lượng đặc nhiệm GSG-9. Tôi có thể dùng máy bay không quân để phục vụ cho chiến dịch này. Nhưng tôi quyết định không làm vậy, mà sử dụng máy bay dân sự Lufthansa vì tôi sợ sẽ có rắc rối khi di chuyển qua biên giới bằng máy bay không quân. Problems when we go to foreign country with an Air Force aircraft. Dù máy bay 181 có hạ cánh ở đâu, thì nhiệm vụ của GSG-9 cũng đã được xác định rõ, giải cứu chiếc máy bay cùng con tin. Ở vị trí tiên phong, Joachim Humme cần thông tin tình báo chính xác. Chúng tôi chỉ nhận các thông tin rời rạc mà chỉ huy thu được từ sóng radio. Truyền thông đưa tin về con số nạn nhân trên máy bay. Theo những gì chúng tôi nghe được, thì con số đó là 86 người, chủ yếu là người Đức đi nghỉ dưỡng. Đó là tất cả thông tin mà chúng tôi có. Nhóm không tặc yêu cầu máy bay hạ cánh ở Rome để tiếp nhiên liệu. Đây là cơ trưởng Mahmoud. Mahmoud phát đi thông điệp của hắn qua sóng radio. Bên cạnh việc thả các tù nhân thuộc nhóm 3D Mehop, nhóm mặt trận giải phóng nhân dân Palestine còn yêu cầu phóng thích 2 người Palestine và 15 triệu đô la tiền mặt, 15 triệu đô la Mỹ. Nếu chính phủ Đức chấp thuận, Hans Martin Stadtleier và các con tin sẽ bình an trở về. Đó là lựa chọn mang tính quyết định. Trạm kiểm soát không lưu tại Rome chuyển yêu cầu của bọn không tặc đến buồng lái của GSG-9. Chính quyền Đức nỗ lực giữ chân chiếc máy bay tại Rome. Nhưng chiếc máy bay số hiệu 181 đã đổ xong nhiên liệu và đang chuẩn bị cất cánh. Cuối cùng, chúng tôi cất cánh khi chưa được phép. Tên cầm đầu Mahmoud đang ở trong buồng lái. Những tên còn lại đứng phía sau canh gác. Hắn buộc chúng tôi cất cánh bất chấp hậu quả, và chúng tôi làm theo. Lực lượng GSG-9 bay sau 2 tiếng. Trên chiếc máy bay bám đuôi, các đặc nhiệm đang nghiên cứu bản vẽ thiết kế chiếc máy bay bị không tặc chiếm. Chiếc Boeing 737 mang số hiệu 181 là loại máy bay tiêu chuẩn với lối đi ở giữa 2 hàng ghế và 6 cửa thoát hiểm. Họ nắm được sơ đồ bố trí bên trong và số hành khách trên máy bay, nhưng tất cả chỉ có vậy. Dieter Fox là chỉ huy phó của đơn vị.
Lúc đó, không ai biết có bao nhiêu tên không tặc trên máy bay hay bọn chúng là ai. Không ai trong chúng tôi biết, vì chỉ có một tên nhận nhiệm vụ phát ngôn. Có mỗi tên ma mút này lại liên lạc ra bên ngoài, và nếu hắn ta không muốn đích thân nói, thì hắn truyền tin qua lời cơ trưởng Truman. Trạm kiểm soát không lưu tại Rome tiếp tục cập nhật tình hình qua sóng radio. Hiện chưa rõ đích đến của chiếc máy bay bị không tặc, nhưng nó đang hướng về Trung Đông. Chúng tôi cần cân nhắc các khả năng và xem xét có thể nhận được gì từ các nước. Từ góc độ chiến thuật thì đây là một cách nghĩ hoàn toàn mới. Lực lượng đặc nhiệm theo đuôi chiếc phản lực vào không phận của đối phương. Trên chuyến bay 181, tình hình trở nên cấp bách. Nhiên liệu xuống mức đáng báo động. Peter cần phải tìm đường băng hạ cánh khẩn cấp. Chúng tôi hướng đến Beirut, nhưng không được phép hạ cánh. Damascus lại tiếp tục từ chối cho thông quan. Chúng tôi bay tới Baghdad và tình hình vẫn vậy. Rồi đến Kuwait vẫn không có gì biến chuyển. Chúng tôi cần phải hạ cánh. Thảm họa bắt đầu vì các nước Ả Rập quay lưng lại với nhóm không tặc. Đã cạn sạch nhiên liệu, chúng tôi cần hạ cánh. Mahmoud bắt đầu nôn nóng, rồi hắn ta tức giận. Bọn mày phải tìm cách hạ cánh ngay. Cơ trưởng Truman không thể làm được gì. Tôi chắc chắn họ phải hạ cánh. Họ phải tìm một nơi để hạ cánh. Cơ phó Peter ước tính chỉ còn bay được 6 phút nữa cho đến lúc cạn sạch nhiên liệu. Nếu không hạ cánh ngay lập tức, tất cả mọi người trên chuyến bay 181 sẽ bỏ mạng. Năm 1977, nước Đức đối mặt với một khủng hoảng ngày càng leo thang. Ngày 5 tháng 9, tổ chức 3D Mayhop bắt cóc Hans Martin Stadtleier, một thương gia xuất trúng ở Cologne. Hơn một tháng sau, không tặc người Palestine tấn công một chiếc máy bay Đức. Cả hai nhóm người này đều có chung một mục đích, giải cứu 13 tù nhân khủng bố. Lực lượng biệt kích GSG-9 theo sát chiếc máy bay từ châu Âu tới địa phận Trung Đông. Máy bay số hiệu 181 đã bay tổng cộng khoảng 3.200 km đường và sắp sửa cạn nhiên liệu. Máy bay phải hạ cánh ngay. Mahmoud ra lệnh cho cơ trưởng Truman hạ cánh ở Bahrain. Mảnh đất Trung Đông nhỏ bé này là niềm hy vọng cuối cùng của họ. Và Bahrain vẫn tiếp tục từ chối không cho hạ cánh. Truman không còn lựa chọn nào khác. Chỉ vài phút nữa thôi, máy bay sẽ rơi tự do. Cơ trưởng thông báo với phía Bahrain và ông sẽ vẫn hạ cánh, bất chấp được cho phép hay không. Bảy, 3, 0 là 1,2. Hạ cánh. Khi chiếc 181 chạm đất, trong thùng chứa chỉ còn đủ nhiên liệu để bay thêm 3 phút. Chúng tôi được tin bọn họ đã hạ cánh tại Bahrain. Chúng tôi chỉ biết tưởng tượng. Chuyện gì đang diễn ra trên chiếc máy bay đó? Lực lượng GSG-9 bay cách 2 tiếng. Họ truyền tin qua sóng radio tới trụ sở sân bay rằng hãy giữ chân chiếc phi cơ lại. Nhưng Bahrain không muốn dính líu đến vụ việc mang tính quốc tế này. Họ nạp nhiên liệu cho máy bay và yêu cầu Truman rời đi. Nhưng lượng nhiên liệu đó chỉ đủ cho phi cơ 181 bay hết không phận Bahrain. Một vài giờ sau, trạm kiểm soát không lưu xác nhận với GSG-9 bọn không tặc vừa hạ cánh ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Phi cơ 181 đậu trên đường băng tại thành phố Dubai. Tình hình hành khách trên máy bay càng lúc càng xấu đi. Lương thực thực phẩm chỉ còn rất ít. Mahmoud, thủ lĩnh nhóm không tặc, đã gửi tới hậu thư và trực tiếp ra yêu cầu với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Sheikh Mohammed. Nếu yêu cầu của bọn chúng không được đáp ứng trước buổi trưa ngày 16 tháng 10, chúng sẽ cho nổ cả máy bay. Hắn gia hạn 2 ngày cho chính quyền. Không lâu sau đó, đội GSG-9 hạ cánh ở Dubai.
Họ phải nghĩ cách đột kích máy bay mà không phương hại tới hành khách. Tấn công máy bay trên mặt đất là một chuyện, tấn công máy bay sau khi hạ cánh và nhảy từ một chiếc máy bay khác sang lại là chuyện hoàn toàn khác. Do yếu tố bất ngờ không còn nữa nên có khả năng sẽ có thương vong lớn. Theo yêu cầu của chính phủ Đức, hai đặc nhiệm không quân Anh SAS và GSG-9 ở Dubai, họ mang theo mình công nghệ chống khủng bố hiện đại nhất lúc bấy giờ là lựu đạn gây choáng. Barry Davis là một trung sĩ trong đơn vị SAS. Lựu đạn gây choáng, hay còn được biết đến là lựu đạn gây lóa, sẽ tạo ra hàng loạt tiếng nổ lớn và phát ra luồng sáng cực mạnh. Độ sát thương của một quả lựu đạn gây choáng là khá nặng. Lựu đạn choáng sẽ làm tất cả mọi người trên máy bay bị lóa mắt trong đúng 5 giây. Trong khoảng thời gian đó, GSG-9 sẽ phải lên máy bay, tiếp cận bọn không tặc và tiêu diệt chúng. Sau đó, chúng ta sẽ cất cánh khẩn cấp. Ngay khi GSG-9 lên kế hoạch xong, thì chính phủ địa phương lại có sự can thiệp. Dưới cầm quyền, các tiểu vương quốc Ả Rập từ chối cho phép quân đội nước ngoài hoạt động trên lãnh thổ của họ. Chúng tôi hiểu, họ không có ý định cho phép chúng tôi mở chiến dịch tại đó. Trên chiếc máy bay bị không tặc, cơ trưởng Truman cùng cơ phó Victor đã có thể nói chuyện với nhau trong khoảng thời gian 31 giờ buồng lái. Ông ấy hỏi tôi, cậu nghĩ sao, Jürgen? Có nên lén truyền tin không? Tôi nói với ông ta rằng, chúng tôi đang nằm trong địa phận một nước không hề quen biết. Tôi sẽ không làm đâu. Tôi nói, chúng tôi không nắm được tình hình bên ngoài máy bay ra sao. Tình huống đó quá nguy hiểm. Truman quyết định liều một phen. Trước đó, Mahmoud có ra lệnh cho ông gửi yêu cầu tiếp tế. Ngoài nước và thực phẩm, ông yêu cầu thêm 4 tờ báo Ả Rập và 4 điếu xì gà. Tôi dám chắc ông ấy đang muốn truyền thông điệp gì đó qua các con số. Xì gà? Gì? Cái gì cơ? Điều đó chứng tỏ có 4 tên khủng bố trên máy bay. Cơ trưởng Truman đã cung cấp một thông tin quan trọng. Giờ đây, chính quyền đã biết phải đối phó với bao nhiêu tên không tặc. Chiều hôm đó, năng lượng trên chiếc máy bay cạn sạch. Nhiều tiếng đồng hồ trôi qua, tình hình càng lúc càng căng thẳng. Chính quyền Dubai yêu cầu Mahmoud giữ bình tĩnh. Đối với hành khách, tình hình ngày càng trở nên xấu đi. Họ đã kẹt ở Dubai 2 ngày rồi. Hệ thống điều hòa đã dừng hoạt động. Chúng tôi nghĩ chắc mình sẽ bỏ mạng tại đây. Hành khách cần không khí. Khi Mahmoud nhận tiếp tế, hắn để cửa máy bay mở. Và vậy là chúng tôi được thấy mặt đám khủng bố lần đầu tiên. Một thành viên nhanh tay chụp ảnh chúng. Điều này rất có ích. Chúng tôi gửi những tấm ảnh đó cho bên tình báo. Tên cầm đầu nhóm khủng bố tự xưng là Mahmoud, thực chất là Zohar Akache, một người Palestine. Năm ngoái, hắn từng bị buộc tội ám sát thủ tướng Bắc Yemen. Theo giới cầm quyền, Akache là một tên khủng bố tàn bạo khét tiếng thế giới. Tình hình thật sự nguy hiểm. Lấy hộ chiếu ra, cả hành khách trên máy bay và Hans Martin Strelayer đều đang lâm nguy. Thương gia bị bắt cóc đã mất tích hơn tháng trời.